Dạ em chào cô chú anh chị em đang xem kênh đặc sản quê tôi. Đây là thành phẩm bánh ít trần nhân tôm em vừa làm xong. Hôm nay em chia sẻ cách làm mới, ăn ngon hơn, đơn giản hơn và không bị ngán. Cách pha bột mềm dẻo và khi hấp xong thì bánh vẫn tròn đẹp và không bị mất nét, không bị chảy xệ. Cách làm như thế nào thì em mời cô chú anh chị cùng xem video của em ha. Để làm bánh ít trần thì em sẽ dùng ở đây là bột nếp. Và em dùng hết một gói 400g bột nếp. Và em dùng thêm là 50g bột gạo. Em sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối. Nếu như làm bánh ít trần mà mình làm bột nếp không thì khi làm bánh ra, bánh nó rất là dẻo và ăn dễ bị ngán. Và khi mình hấp bánh, bánh cũng rất là dễ bị chảy xệ chứ không có giữ nguyên được cái hình dáng tròn đẹp nữa ha. Em trộn cho đều với nhau nè. 400g bột nếp và 50g bột gạo thì em sẽ dùng là 350ml nước ấm. Mình dùng nước ấm pha bột để cho bột mình nó nhanh nở. Mình sẽ cho nước từ từ thôi ha. Em cho thêm một muỗng canh dầu ăn. Để tí nữa mình làm ra cái bánh mình nó được mướt á. Tùy vào độ thấm hút nước của từng loại bột khác nhau cho nên là khi mà nhồi bột á, thì anh chị nếu mà thấy cái bột mình nó hơi khô thì mình cho thêm nước. Còn nếu mà cái bột hơi nhão thì mình cho thêm bột ha. Cái này là em thấy nó hơi khô rồi nè. Em sẽ cho thêm xíu nước ha. Mình sẽ canh bột làm sao mà để cho cái bột mình nó mềm, nó hơi mềm hơn cái bột mà làm chè trôi nước một tí xíu thì khi ăn cái bánh mình nó sẽ mềm hơn. Mình nhồi cho bột nó đều và mịn lại là được ha. Và mình lấy một miếng bột, mình thấy mình bóp thử, mình thấy cái bột nó mềm mà không bị chảy, không bị khô là được ha. Mình dùng ráp phốt mình đậy lại để cho bột nó không bị khô và có thời gian để cho bột nghỉ để bột nó nở đó. Nguyên liệu tiếp theo em dùng là 250g đậu xanh cà vỏ. Đậu xanh thì em đã rửa sạch và em ngâm 2 tiếng rồi. Đậu xanh nếu như có thời gian thì anh chị ngâm 2 tiếng hoặc 3 tiếng cũng được. Còn nếu không có thời gian thì anh chị ngâm ít nhất là 1 tiếng giùm em ha. Thứ nhất là để cái đậu mình á, mình hấp hay mình nấu gì nó cũng mau chín. Thứ hai nữa là khi mà mình ngâm đậu xanh á, thì những cái chất bảo quản hay là những cái phẩm màu á, sẽ được ngâm rửa ra hết ha. Đây là cái đậu xanh mà em đã ngâm 2 tiếng rồi nè. Thì nó trắng như vậy nè. Còn đây là cái đậu xanh mà mình chưa ngâm nè, thì cái màu nó như vậy nè. Đó. Em có bào sẵn một củ cà rốt và một củ cải trắng để tí nữa mình làm đồ chua. Và sau khi bào xong thì em có cho vào đây là 2 muỗng cà phê muối để cho nó ra cái nước nè. Cái nước cải, cái nước cay của củ cải, cái nước hăng á, để tí nữa mình vắt nước cho nó hết cay ha. Phần nhân thì hôm nay em làm nhân tôm đậu xanh cho nên em dùng ở đây là 1 kg tôm nè. Và tôm thì mình dùng tôm sú hoặc là tôm, ở đây là em dùng cái tôm càng xanh nè, loại nhỏ. Thì cái thịt tôm sú hoặc là cái thịt tôm này á, thì mình ăn nó sẽ giòn hơn ha. Làm nhân bánh ít trần thì mình có thể làm nhân đậu xanh tôm thịt, hoặc là nhân đậu xanh thịt bằm, hoặc là nhân đậu xanh thịt bằm và tôm khô. Mình thích nhân nào thì mình làm nhân đó ha. Phần tôm này thì mình sẽ rửa sạch và mình bóc vỏ. Nguyên liệu tiếp theo em dùng 30g nấm mèo, em đã ngâm nở rửa sạch và băm nhỏ rồi nè. Và ớt em cũng băm sẵn. Và hành lá. Hành lá thì mình dùng nhiều tí xíu, em sẽ cắt cái phần gốc để riêng và cái phần lá em để riêng để tí nữa mình làm cái mỡ hành ha. Tiếp theo mình sẽ cho đậu xanh vào nồi và mình bắt lên bếp để mình nấu đậu xanh nè. Em sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê muối để cái đậu xanh mình nó được đậm đà nè. Và nước để nấu đậu xanh thì nó sẽ xem xếp như vậy chứ không có nhiều nước ha. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và nấu với lửa nhỏ. Phần cà rốt và củ cải lúc nãy em ngâm muối thì em đã xả lại nước lạnh thật sạch rồi ha. Và em vắt khô luôn rồi nè. Bây giờ em sẽ cho vào đây là 3 muỗng đường, 3 muỗng ăn canh đường. Và 2 muỗng giấm ăn. Mình dùng giấm táo hoặc là giấm nuôi ha.
Mình sẽ trộn đều lên. Cái này là để tí nữa mình làm đồ chua nè, chua chua ngọt ngọt. Anh chị thấy đường nhiều anh chị đừng có sợ, tại vì tí nữa mình không có dùng cái nước này ha, nó sẽ ra nước và mình bỏ nước chứ mình không có dùng lại cái nước này. Đậu xanh thường mình nấu khoảng 20 phút thì đậu sẽ chín. Anh chị xem nè, em nấu mình nấu với lửa vừa, lửa nhỏ thôi, nhỏ xíu thôi. Đó. Không phải hấp nhưng mà nó khô ráo nè. Nó không có quá nhão. Bây giờ thì mình sẽ nhắc xuống khỏi bếp luôn ha. Mình tranh thủ lúc đậu xanh còn nóng thì mình sẽ tán cho đậu xanh nó nhuyễn ra nè. Rồi như vậy là được rồi ha. Cũng không cần là đậu xanh nó phải quá nhuyễn đâu. Tôm này nó rất là nhiều gạch, cho nên là khi mà mình lột á, thì cái phần gạch mình sẽ để riêng ha. Mình té cái này lên nè, bên dưới nè. Đó. Và khi mình rút như vậy thì cái bao tử nó cũng đi theo luôn rồi nè. Đây. Mình lấy ra luôn. Rồi cái gạch này thì mình sẽ cho vào đây. Phần này mình sẽ rửa lại và cắt khúc. Phần tôm sau khi mình bóc vỏ và cắt nhỏ xong thì mình sẽ đi ướp luôn. Em sẽ cho vào phần gạch tôm là nửa muỗng cà phê nước mắm. Mình trộn lên rồi mình để qua một bên. Và em cho vào tôm là 2 muỗng cà phê nước mắm. Một muỗng cà phê tiêu cho thơm. Nửa muỗng cà phê hạt nêm. Nếu anh chị ăn đường và bột ngọt thì mình nêm thêm ha. Và gốc hành lá cho thơm. Mình trộn đều lên. Thịt tôm nó rất là nhanh hư cho nên mình ướp khoảng 10 phút thì mình đi xào được rồi ha. Tiếp theo mình sẽ bắt chảo lên bếp để xào nhân. Em cho tỏi băm và gốc hành và em phi thơm. Khi mình nghe hành tỏi có mùi thơm thì mình sẽ cho cái gạch tôm vào nè. Mình đảo cho gạch tôm chín. Anh chị xem nè, cái gạch tôm mà mình xào riêng như vậy nè, nó săn lại và nhìn cái gạch nó rất là ngon. Và khi mình xào như vậy nó sẽ ra cái màu rất là đẹp. Rồi gạch tôm chín thì mình sẽ cho tôm vào luôn nè. Phần gạch tôm khi mà mình xào trước như vậy sẽ khử được cái mùi tanh của gạch tôm và làm cho cái gạch tôm nó càng thơm hơn và nó sẽ có một cái màu đẹp. Và nó cũng không có làm cho cái phần nhân của mình nó bị ra nước nữa nè. Tôm mình xào nó rất là ráo, nó không bị ra nước ha. Em sẽ cho vào đây một xíu dầu màu điều để cho cái tôm mình nó đậm đà hơn, nó có cái màu đẹp nè. Khi thấy tôm chín thì mình sẽ cho luôn nấm mèo vào nè. Phần nấm mèo mình sẽ cho sau để cho cái nấm mèo nó khi mà mình ăn nó còn cái độ giòn á. Khi mình xào mình thấy nhân chín thì mình sẽ thử một miếng. Mình ăn thử xem đã vừa với khẩu vị gia đình mình chưa ha. Nếu mà chưa vừa ăn thì mình sẽ nêm lại cho nó vừa ăn với gia đình mình. Vừa ăn ngon lắm luôn á. Nói chung là gia đình em ăn cũng hơi nhạt. Anh chị nêm nếm lại theo gia đình mình ha. Rồi bây giờ nhân đã chín rồi mình sẽ tắt bếp luôn. Mình tranh thủ lúc nhân còn nóng mình sẽ cho đậu xanh vào mình trộn luôn.
Cái đậu xanh khi mà mình nấu như vậy á, nó có cái độ dẻo vừa phải, nó không có bị khô. Đó, mình sẽ trộn đều lại với nhau nè. Sau khi trộn đều xong thì mình sẽ để cho nó nguội bớt rồi mình đi vò nhân ha. Tiếp theo em chuẩn bị lá chuối để tí nữa mình lót bánh. Nếu như anh chị không tìm được lá chuối thì mình lót bằng giấy nến cũng được. Hoặc là anh chị luộc bánh thì mình không cần lót. Nhưng nếu mình có lá chuối, mình dùng lá chuối mình lót thì khi hấp bánh lên cái bánh mình sẽ rất là thơm ha. Và phần lá chuối thì khi mua về thì anh chị sẽ rửa cho sạch. Và sau đó mình dùng cái khăn sạch đó mình lau lại cho sạch cho khô ha. Như vậy là em đã có được những miếng lá chuối hình tròn. Phần nhân sau khi để nguội thì mình sẽ đi vò viên. Và mỗi viên giống như là cái viên chè trôi nước vậy đó. Đây, viên như vậy là được rồi nè. Sau khi vò nhân xong thì em sẽ dùng ráp phút em bọc lại, không thôi là nhân nó bị khô. Tiếp theo mình sẽ tạo hình bánh. Mình sẽ nhồi sơ lại xíu nữa rồi mình tạo hình bánh. Nếu như đến lúc mình đi tạo hình bánh mà mình thấy cái bột mình nó khô lại thì mình cũng có thể cho thêm xíu nước mình nhồi lại ha. Mình thấm một tí xíu dầu ăn vào lòng bàn tay để mình dễ làm hơn đó, và bánh nó không bị dính. Mình lấy một lượng bột vừa vừa, mình vo tròn lại, ép xuống. Nếu anh chị thích ăn cái bột, cái vỏ bánh nó mỏng á, thì mình làm cái bột mỏng mỏng xíu ha. Rồi mình đặt nhân lên giữa nè, ấp xuống. Phần bột dư thì mình sẽ ngắt bỏ. Mình không có cần phải canh bột bao nhiêu là vừa hết, nó sẽ khó hơn là mình làm như vậy. Đó. Rồi phần lá chuối thì mình sẽ thoa một xíu dầu ăn lên. Đây là dầu hành. Anh chị không có phi sẵn dầu hành thì mình thoa dầu ăn bình thường cũng được. Mình lót lên lá chuối nè. Rồi mình đặt vào trong cái sỉnh hấp luôn. Trong thời gian tạo hình bánh thì em có chuẩn bị một son nước để hấp bánh nè. Bây giờ thì nước cũng đã sôi rồi. Mình cho bánh lên để hấp luôn ha. Mình sẽ đậy nắp lại và hấp bánh trong vòng 10 phút với lửa vừa. Anh chị nhớ dùng cái khăn sạch hoặc là vải sạch mình quấn cái nắp nồi lại ha, không thôi là cái hơi nước nó sẽ nhiễu xuống, nó làm nhão bánh. Bánh mình hấp cũng được 10 phút rồi. Bây giờ mình sẽ mở nắp ra xem nha. Wow, thơm lắm luôn. Thơm mùi lá chuối. Mình hấp bánh mà mình có lót lá chuối á, cái mùi lá chuối nó bốc lên rất là thơm luôn á. Đây anh chị nhìn xem những chiếc bánh của em nè. Khi mà mình hấp đúng thời gian và đúng cách á, thì cái bánh của mình nó rất là mướt, tròn và không có bị mất nét, không bị chảy xệ ha. Bây giờ thì mình sẽ lấy bánh ra và chuẩn bị hấp những chiếc bánh còn lại. Tiếp theo em sẽ bắt một cái nồi nhỏ lên bếp để em làm cái dầu hành, hay còn gọi là mỡ hành đó. Mình cho dầu nhiều nhiều xíu ha. Bởi vì cái dầu này nếu mà có dư á, thì mình để mình nấu ăn không có sao hết. Khi dầu sôi thì mình sẽ cho phần hành lá đã cắt nhỏ vào để mình làm cái mỡ hành nè. Mình sẽ nhấc xuống khỏi bếp luôn để giữ cái màu xanh của mỡ hành. Tiếp theo em sẽ đi pha nước mắm. Nước mắm ăn bánh ít trần thì mình sẽ làm nước mắm chua ngọt nhẹ vừa phải, không quá mặn ha. Bởi vì khi ăn mình sẽ chan nhiều nước mắm thì bánh mới ngon, cho nên mình không có làm nước mắm quá mặn ha. Công thức nước mắm hôm nay em làm là 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh hơi vung đường và 12 muỗng canh nước sôi.
Mình dùng nước sôi pha nước mắm để cho đường nhanh tan. Như vậy mình sẽ không cần phải nấu ở trên bếp ha. Tiếp theo em sẽ cho vào đây là 1 muỗng nước cốt chanh. Ăn bánh ít trần thì mình cũng không có nên làm nước mắm chua quá ha, tại vì nước mắm chua quá thì khi chan vô mình ăn cái bánh nó sẽ bị chua. Và 3 muỗng canh nước mắm. Và cuối cùng là mình sẽ cho ớt băm vào nè. Ớt thì mình ăn cay hay là ít cay thì tùy ha. Mình cho nhiều hay ít thì tùy mình. Mình sẽ ăn kèm với dưa chua. Và nước mắm. Món này thì mình sẽ ăn nước mắm nhiều nhiều nè. Và đây là thành phẩm bánh ít trần của em đã xong. Để em vẽ ra cho anh chị xem bên trong ha. Đây, bên trong nè. Vỏ bánh mỏng. Thì vỏ bánh mỏng hay dày thì tùy, anh chị thích ăn dày thì mình làm dày, còn mình thích ăn mỏng thì mình làm mỏng ha. Đây, bánh bên trong nè. Nhìn ngon chưa? Mình sẽ chan thêm nước mắm vào bên trong nè. Ăn kèm với một xíu đồ chua. Em mời anh chị nha. Phần vỏ bánh á, mình cắn vào một cái á, mình thấy là nó dẻo, nó mềm, nó dẻo nhưng không quá dẻo, rất là ngon, vừa ăn. Phần nhân bên trong thì rất là thơm và vừa ăn, bùi bùi của đậu xanh, sừng sực của nấm mèo và cái vị ngọt tự nhiên của cái tôm tươi á, rất là ngon luôn. Hôm nào nếu có dịp thì anh chị làm thử cách của em đi ha. Mình ăn kèm với dưa chua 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 và cái nước mắm mình làm cũng vừa ăn nữa, ăn ngon lắm, nói chung là ngon lắm. Có dịp thì anh chị làm thử đi ha. Dạ rồi, em cảm ơn anh chị đã xem video của em. Nếu thích video thì cho em xin một like và một nút đăng ký kênh. Và nhớ chia sẻ để cho bạn bè mình cùng xem luôn ha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại video tiếp theo.